Let's begin the class with prayer. Ai đều ổn thế nhờ, từ từ nhá. Vâng, được rồi. Bác thích Sài Gòn cho phép record rồi đấy nhá, thì cứ record đi nhá. Đã được rồi ạ. Dạ, mọi thứ ổn. Thôi bây giờ tắt đi, ổn quá. Okay, hold on. Yeah, okay. Okay. Thank you, Father, for this opportunity to study your word. Chúng ta sẽ bắt đầu bằng sự cầu nguyện. Cảm ơn Cha vì buổi sáng ngày hôm nay cho chúng con có cơ hội được đến với lời của Ngài. And we pray for your blessing upon this class and upon all of the students who have enrolled in it. Và chúng con cầu xin sự ban phước của Ngài trên lớp học này và trên tất cả những sinh viên đang theo học. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. Trong danh của Đức Chúa Giêsu chúng con cầu nguyện. Amen. Now, in this course, we're going to be able to move through the course outline in pretty much sequential order. Trong cái môn học này thì chúng ta có thể đi theo cái dàn ý, nói chung là tương đối theo đúng cái trình tự. So we will begin with part 1 of the outline, more on the context of the New Testament. Yeah, chúng ta sẽ đến với lại cái phần đầu tiên ở trong cái dàn ý của môn học đó, đó là phần 1. Đó là nói thêm về bối cảnh của Tân Ước. Acts and the Pauline letters move the story of the New Testament forward in time. Sách Công vụ Sứ đồ và các cái thư tín của Phaolô đã tiếp tục kể về cái câu chuyện của But they also move the story of the church out of Israel's homeland and into the wider world. Tức là tiếp tục kể câu chuyện về khía cạnh về hội thánh theo khía cạnh thời gian, nhưng đồng thời nó cũng đưa cái câu chuyện của hội thánh ra ngoài biên giới của Israel. For this reason, it will be important to take another look at the context in which the New Testament emerged. Để đến với một cái thế giới rộng hơn. Và vì lý do đó cho nên một điều quan trọng là chúng ta cần có một cái nhìn vào cái bối cảnh mà trong đó Tân Ước đã được nảy sinh. More specifically, we are going to give some additional attention to the historical context, the geographical context, the philosophical context, and the religious context in which the New Testament emerged. Và một cách cụ thể hơn thì chúng ta sẽ chú ý thêm về bối cảnh lịch sử, bối cảnh địa lý, bối cảnh triết học, cũng như là bối cảnh tôn giáo mà trong đó hội thánh thời kỳ đầu tiên đã được sinh ra. So let's turn our attention to the historical context. Và trước hết chúng ta sẽ cùng nhau xem xét về bối cảnh lịch sử. In order to understand the historical circumstances that serve as the background for the New Testament, we will need to give some attention to the history of Rome, to Jewish history, and to the history of the early church. Để hiểu được các cái hoàn cảnh lịch sử là cái bối cảnh cho Tân Ước của chúng ta, thì chúng ta sẽ cần phải chú ý về lịch sử của La Mã, lịch sử Do Thái, cũng như là lịch sử phát triển của hội thánh thời kỳ đầu. The first villages on the site that is now called Rome probably emerged about 1000 BC. Những cái thôn làng đầu tiên ở tại cái vị trí mà ngày nay chúng ta gọi là Roma, La Mã đó, có lẽ là xuất hiện lần đầu tiên là vào khoảng những năm 1000 trước công nguyên. By about 700 BC, these villages had come together to form something resembling a city. Và cho đến năm 700 trước công nguyên thì những cái thôn làng đó đã tập hợp lại cùng nhau để tạo thành một cái gì đó giống như cái mà ngày nay chúng ta gọi là một thành phố. In its earliest days, Rome was ruled by a king. Trong những ngày đầu tiên thì Roma được cai trị là bởi một vị vua.
The king was selected by the aristocracy, who were called patricians. Vua thì được bầu bởi cái giới tầng lớp thượng lưu, hay là những nhà quý tộc, hay là tầng lớp thượng lưu. But the king was tasked with protecting the rights of common people, who were called plebeians. Nhưng mà nhiệm vụ được giao cho vua đó là phải bảo vệ quyền lợi của những người dân bình thường, hay được gọi là giới bình dân. By the 5th century BC, the Roman aristocracy had overthrown the king and established a republic. Và đến kỷ thứ 5 trước công nguyên thì các cái quý tộc La Mã đã lật đổ vua để thành lập một nước cộng hòa. At times, the Roman Republic was more oligarchy than it was democracy. Vào lúc bấy giờ thì cái nước cộng hòa đó nó mang tính chất là được điều khiển bởi một cái nhóm, một cái tập đoàn hơn là một cái chế độ dân chủ thực sự. At other times, especially from the 4th century BC onward, the will of the people, of the populace, I should say, determined the course of the city's actions. Tuy nhiên những cái lần khác thì đặc biệt là từ thế kỷ thứ 4 trở đi thì ý muốn của quần chúng mới lại quyết định, mới mang yếu tố quyết định cho các cái hành động hay là hướng đi của thành phố. By the end of the 2nd century BC, military problems and social unrest led to a decline in the power of republican institutions. Đến cuối thế kỷ thứ 2 thì các cái vấn đề về quân sự cũng như là những sự bất ổn về xã hội đã dẫn đến sự suy yếu quyền lực của các cái định chế cộng hòa. Power was increasingly concentrated in the hands of a few prominent generals and aristocrats. Quyền lực ngày càng bị tập trung vào trong tay của một số ít những cái vị tướng hoặc là những cái quý tộc nổi trội. In 31 BC, the republic came to an end and the empire was founded. Và vào năm 31 trước công nguyên thì thể chế cộng hòa của La Mã đã bị chấm dứt và đế quốc La Mã được thiết lập. Imperial rule was supposed to bring stability to Rome and its lands, but this intention did not always become reality. Sự cai trị của hoàng đế là nhằm mục đích để mang đến sự ổn định cho La Mã và những cái vùng đất của La Mã. Tuy nhiên cái ý định này không phải lúc nào cũng đã trở thành hiện thực. Rome had little or no history of dynastic rule, and there were no accepted practices for how succession from one emperor to another would take place. Bởi vì La Mã hầu như là không có cái quá khứ, hay là có rất là ít về cái quá khứ về sự cai trị của một hoàng đế, và vì vậy cho nên không có những cái nguyên tắc mà đã được chấp nhận về việc kế tục cái ngôi vua cần phải được diễn ra như thế nào. This meant that aristocrats and generals were always competing with one another for position. Điều này có nghĩa là các cái quý tộc và các cái vị tướng đã luôn luôn ganh đua với nhau để chiếm được vị trí quyền lực. They hoped to influence the current emperor, but they also hoped to become the next emperor. Với cái hy vọng là sẽ ảnh hưởng được trên vị hoàng đế hiện tại, nhưng đồng thời lại còn có hy vọng là chính họ được trở thành vị hoàng đế kế tiếp nữa. In spite of these problems, the system quelled some of the conflicts between the Roman Senate and its military leaders, and allowed for the development of a truly national and professional army. Mặc dù vậy thì cái hệ thống lãnh đạo ở La Mã cũng đã dập tắt được một số những cái xung đột giữa nghị viện và các cái lãnh đạo quân sự, và cũng đã cho phép để có một cái sự phát triển của một quân đội thực sự là mang tính chất cho toàn quốc gia và chuyên nghiệp. Almost from its inception,
Rome was at war with its neighbors. Gần như là ngay từ cái ngày đầu sinh ra của mình, La Mã đã luôn luôn tranh chiến với lại các nước láng giềng. Rome sought security through military conquest, but there was more to its ambitions. La Mã tìm cách để có được cái sự an ninh thông qua những cái cuộc chinh phục về mặt quân sự, nhưng đồng thời đây cũng là tham vọng của La Mã nữa. The Roman economy needed large amounts of land. Kinh tế La Mã thì cần rất nhiều đất. Roman aristocrats wanted slaves, and Roman military leaders wanted the honor that came from military victory. Các cái nhà quý tộc La Mã thì cần nhiều nô lệ, và các cái nhà lãnh đạo quân sự của La Mã thì rất là mong muốn được tôn trọng. Bật cái kia trước đã, nhờ là có những cái chiến thắng quân sự, tại vì không bật được cái kia, bật cái màn hình. Plus, there were other powers, for example, Carthage, that saw Rome as a threat, and so were more than willing to satisfy Rome's appetite for war. Ngoài ra là còn có những cái thế lực khác, chẳng hạn như là từ đế chế Carthage nhìn thấy La Mã như là một cái mối đe dọa, và vì vậy cho nên họ cũng rất là sẵn sàng để thỏa mãn cái cơn khát chiến tranh của La Mã. By the end of the Republic, Rome had captured most of the territory that it would rule during the New Testament period. Vào cuối cái thời kỳ Cộng hòa, La Mã đã chiếm phần lớn những cái lãnh thổ mà như chúng ta thấy ở trong cái thời kỳ của Tân Ước đó. With the exception of the occasional military crisis, social conflict was the most important factor in the development of Roman history. Trừ một vài cái ngoại lệ của một số những cái cuộc khủng hoảng quân sự, còn thì nhìn chung những cái xung đột xã hội mới là cái yếu tố quan trọng nhất quyết định cái sự phát triển của lịch sử La Mã. The move from monarchy to republican government was motivated by aristocratic desires to dominate the lower classes. Sự chuyển dịch từ cái chế độ quân chủ sang cái thể chế cộng hòa có cái động lực bởi cái ước muốn của giới quý tộc muốn thống trị những cái giai cấp thấp hơn. The lower classes struck back by withdrawing from Rome itself and setting up their own assembly. Và các giai cấp thấp hơn đó, thì phản ứng ngược lại bằng cách là rút lui khỏi chính La Mã và lập nên một cái tập hợp của chính mình. This assembly eventually rejoined Rome and became a law-making body for the city. Cái tập hợp đó cuối cùng lại đã trở thành một cái thể chế lập luật cho chính La Mã. Eventually, some plebeians, the lower classes, became part of the Roman aristocracy, thus rendering the patrician-plebeian distinction somewhat meaningless. Và cuối cùng thì một số những cái người thuộc cái tầng lớp bình dân hay là hạ lưu đó, đã trở thành một phần của giới quý tộc La Mã, và vì vậy cho nên cái sự phân biệt giữa tầng lớp thượng lưu và hạ lưu cũng dần dần trở nên vô nghĩa. Still, conflict between the needs of the populace and the ambitions of the aristocracy continued to plague Roman political life. Tuy nhiên, cái sự xung đột giữa nhu cầu của quần chúng và những tham vọng của cái giới quý tộc vẫn cứ tiếp tục tác động mạnh trên đời sống chính trị của La Mã. For example, it likely played a role in the assassination of the Roman general Julius Caesar in 44 BC. Ví dụ, có lẽ điều đó chính là cái mà đã đóng vai trò trong cái việc sát hại
một vị tướng của La Mã là Julius Caesar vào năm 44 trước công nguyên. This assassination ultimately led to the establishment of imperial rule in 31 BC. Và cái việc sát hại vị tướng đó cuối cùng đã dẫn đến cái việc thiết lập cái sự cai trị của hoàng đế vào năm 31. Sự cai trị mang tính chất mang tính chất như hoàng đế đó vào năm 31 trước công nguyên. Now we will turn our attention briefly to Jewish history. Và bây giờ thì chúng ta sẽ ngắn gọn, một cách ngắn gọn thôi, chúng ta sẽ xem xét lịch sử của Judah, lịch sử Do Thái. The history of Israel during the New Testament period is characterized by Roman domination and by periodic rebellion against or resistance to that domination. Lịch sử của Israel trong cái thời kỳ Tân Ước có thể nói được đặc trưng bởi sự thống trị của La Mã và cái sự kháng cự theo chu kỳ của người Israel nhằm chống lại cái sự thống trị của người La Mã. We covered the broad outlines of this history in New Testament 1. Chúng ta đã đề cập đến cái dàn ý rộng chung của cái lịch sử Do Thái trong thời kỳ Tân Ước ở trong cái môn Tân Ước 1 rồi. Here, I just want to mention a few things about how the area was governed. Tuy nhiên ở đây thì tôi cũng muốn nhắc thêm một vài chi tiết về việc là cái khu vực này, tức là khu vực thuộc đất Israel đã được quản trị ra sao. At the end of the first century BC, all of the area traditionally associated with Israel was ruled by Herod the Great. Vào cuối thế kỷ thứ nhất trước công nguyên thì toàn bộ cái lãnh thổ mà về mặt truyền thống được có liên hệ với Israel là được cai trị bởi vua Herod Đại Đế. Herod was an Edomite whose family was closely connected to the family of the first emperor. Herod là một người Edom và gia đình của ông thì có mối liên hệ rất là gần gũi với lại gia đình của vị hoàng đế đầu tiên. And he was granted the rank of king by the Roman government. Và vì vậy cho nên ông được đặt để làm vua bởi hoàng đế La Mã. After Herod's death, the area was broken up into smaller units. Sau cái chết của Herod thì cái vùng lãnh thổ này được chia thành những cái đơn vị nhỏ hơn. Descendants of Herod ruled most of these parcels. Và những cái người thuộc dòng dõi của nhà của Herod cai trị phần lớn những khu vực này. But they did not have the rank of king as Herod did. Nhưng mà họ không có cái tước hiệu là vua giống như là Herod từng có. Judea was often ruled by what is called a procurator, that is, a Roman governor. Jude thường được cai trị bởi vị tổng trấn, tức là một cái một nhà cai trị của La Mã. This person was not a client ruler, that is, an indigenous person who ruled on Rome's behalf. Đây không phải là một cái con người thuộc bản xứ mà cai trị cho đế quốc La Mã. Tức là vị quan tổng trấn thì không phải là người bản xứ. Rather, he was someone appointed by the emperor from outside the area. Và thông thường thì cái vị tổng trấn là cái người mà được chính hoàng đế chỉ định, và cái người đó thường là có xuất xứ là ở ngoài cái khu vực đó, cái khu vực mà ông ta cai trị. This ensured that the person who ruled Jerusalem would be loyal to Rome. Cái chính sách đó nhằm đảm bảo là cái người mà cai trị trên Jerusalem sẽ trung thành với lại Roma. The Council of Religious Leaders, known as the Sanhedrin, provided leadership for Judea under Roman authority. Và hội đồng của những cái nhà lãnh đạo tôn giáo được biết đến như là hội Sanhedrin hay là hội trưởng lão đó,
thực hiện cái công tác lãnh đạo cho xứ Jude dưới cái thẩm quyền của La Mã. This council had wide discretion in matters related to the Jewish law. Và cái hội đồng này có cái quyền lực khá lớn trong những vấn đề liên quan đến luật pháp liên quan đến kinh luật của Judah. And since the law dealt with a wide range of religious, economic, and social issues, the Sanhedrin had a great deal of say in how normal people lived their lives. Và bởi vì kinh luật của Do Thái thì gọi là có đề cập đến rất là nhiều những cái vấn đề liên quan đến tôn giáo, kinh tế, xã hội nữa, cho nên hội trưởng lão có một cái quyền lực rất là lớn để nói về việc những cái thường dân cần phải sống như thế nào. The council had little to gain from a rebellion against Roman authority. Và hội đồng này sẽ chẳng được mấy ích lợi khi có sự nổi loạn. After all, Rome had put them in power. Vì suy cho cùng chính La Mã đã đặt họ vào vị trí quyền lực. Still, they risked being swept away if they did not support independence from Rome. And such independence was a key part of their own religious identity. Mặc dù vậy thì họ cũng sẽ có cái nguy cơ bị quét đi nếu như họ không hỗ trợ, không ủng hộ cái sự độc lập khỏi La Mã. Và một cái sự độc lập như vậy lại là một cái chìa khóa căn bản cho cái nhân dạng tôn giáo của chính họ, cho cái bản sắc tôn giáo của chính họ. Now let's turn our attention to the early church. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ chuyển sang lưu ý về hội thánh thời kỳ đầu tiên. It is difficult to develop a comprehensive description of what happened during the first century of the church's existence. Để phát triển để đưa ra một cái sự mô tả chi tiết về những điều gì đã xảy ra ở trong thế kỷ thứ nhất của hội thánh là một điều khá khó. Our most important source, Acts, only tells us the parts of the story that conform with the author's overall theological agenda. Vì cái nguồn tài liệu quan trọng nhất đối với chúng ta là sách Công vụ thì lại chỉ cho chúng ta biết những cái phần về lịch sử của hội thánh mà có tương ứng với lại cái ý định thần học nói chung của tác giả. For example, Acts makes no mention of how the gospel arrived in Rome. We only know that when Paul got there were already believers there. Chẳng hạn, sách Công vụ không hề nhắc cho chúng ta một chi tiết nào về việc là tin lành đã đến với La Mã bằng cách nào. Chúng ta chỉ biết rằng là khi mà Phaolô đến La Mã thì đến Roma thì đã có những cái tín đồ ở tại Roma rồi. Paul's letters give us a really good idea of the kinds of issues that early pastors confronted. Và những cái thư tín của Phaolô cũng cho chúng ta thực sự rất là nhiều cái ý tưởng tốt về những cái vấn đề mà các cái mục sư thời kỳ đầu tiên đã phải đối đầu. Tuy nhiên, Go ahead. No. They do not always tell us much about who did what. I'm sorry. That's a little bit technical problem. Em đừng chuyển cái của giọng của thầy ra, anh không nghe được. Chuyển cái giọng của anh ấy thì em phải thu vào mic riêng này, hiểu không? I'm sorry, I beg your pardon. Can you repeat the last sentence, please? Okay, let's start here. Paul's letters give us a really good idea of the kinds of issues that early pastors confronted. Vâng, các cái thư tín của Phaolô cho chúng ta một ý tưởng thật sự là tốt về những cái vấn đề mà các mục sư thời kỳ đầu tiên đã phải đối đầu. But they do not always tell us much about who did what and when they did it. Nhưng mà những cái thư tín ấy không cho chúng ta nhiều thông tin về việc là ai đã làm cái gì và làm khi nào.
An important exception, of course, is Galatians chapters 1 and 2. Trừ trường hợp ngoại lệ có lẽ là trong Galati chương 1, chương 2. Now, the general epistles also don't tell us a whole lot about what actually happened in the early church. Và những cái thư chung đó, nói chung là cũng cho chúng ta rất ít thông tin về việc là điều gì đã diễn ra ở trong hội thánh thời kỳ đầu tiên. Neither do the early documents, the very few early documents that we have from the beginning of the second century that were written by Christians. Yeah. Cũng như là một số rất ít những cái tài liệu cơ đốc mà chúng ta có bây giờ còn có là được viết vào khoảng thời kỳ đầu của thế kỷ thứ 2 sau công nguyên ấy. Nhưng mà kể cả là những cái tài liệu đó thì cũng cung cấp cho chúng ta rất ít thông tin về lịch sử hội thánh. Roman sources for Christianity in the first century are almost non-existent. Hầu như là không có một cái nguồn tài liệu nào của La Mã về hội thánh thế kỷ thứ nhất. And what they do report has little to do with what actually took place. Yeah. Và những cái gì mà những cái tài liệu của La Mã cung cấp ấy, cũng chẳng mấy liên hệ với là những điều gì thực sự xảy ra của hội thánh. We should, however, note a few key events and talk briefly about the phases of the church's early development. Tuy nhiên chúng ta cũng cần phải lưu ý đến một vài cái sự kiện mang tính chất then chốt và chúng ta sẽ nói ngắn gọn về những cái giai đoạn phát triển của hội thánh. Jesus probably died somewhere between 27 and 30 AD. Chúa Giêsu có lẽ là chết vào năm 27, từ năm 27 đến năm 30 sau công nguyên, vào khoảng cái năm đó. The council authorizing proclamation of the gospel to the Gentiles likely took place in 49 AD. Cái công đồng cho phép công bố tin lành đến với người ngoại có lẽ là được diễn ra vào năm 49 sau công nguyên. Peter and Paul were likely executed in 64 or 65 AD. Còn Phi-e-rơ và Phao-lô thì có lẽ là đã bị xử tử vào năm 64 sau công nguyên. These events have become orientation points for arranging the rest of the events in the church's first 5 or 6 centuries. Và những cái sự kiện này đã trở thành những cái điểm định hướng để chúng ta sắp xếp các cái sự kiện còn lại trong cái sự phát triển của hội thánh vào khoảng 50 đến 70 năm đầu tiên của hội thánh. As we will discuss later, Acts focuses first on the church's development in Jerusalem, following the pattern that Jesus himself laid out in Acts 1:8. Như chúng ta sẽ thảo luận một cách chi tiết hơn sau. Sách Công vụ tập trung trước hết là vào cái sự phát triển của hội thánh ở tại Jerusalem theo đúng cái mô hình mà Chúa Giêsu đã đề ra ở trong sách Công vụ chương 1 câu 8. Church historian Thomas Oden has demonstrated, however, that the gospel spread to other places, other communities, I should say, other Jewish communities, perhaps mostly in Africa, shortly after the first Christian Pentecost. Tuy nhiên, một sử gia hội thánh là Thomas Oden đã cho thấy là tin lành cũng đã lan rộng đến các cái cộng đồng Do Thái khác, có lẽ chủ yếu là ở tại châu Phi, không lâu sau cái ngày lễ ngũ tuần đầu tiên. The Gospels spread to Africa, along with Paul's birth in Tarsus, may explain why Paul went north rather than south when he embarked on his missionary journeys. Và cái việc tin lành đã được lan truyền đến châu Phi cùng với cái việc là Phao-lô đã sinh ra tại Tạt Sơ, có lẽ hai cái yếu tố này nó giải thích lý do tại sao Phao-lô đã đi về hướng Bắc chứ không phải là đi về hướng Nam khi mà ông khởi hành các cái hành trình truyền giáo của mình. Persecution is an important part of the church's early story.
Sự bắt bớ chắc chắn đã là một phần quan trọng trong lịch sử của hội thánh. In its earliest days, believers were likely only persecuted in Jerusalem. Vào trong những ngày đầu tiên thì các tín đồ có lẽ chỉ bị bắt bớ ở tại Jerusalem. Even when persecution spread to other cities in the area, Christianity was largely unknown to Roman authorities. Thậm chí khi mà sự bắt bớ đã được lan rộng đến các cái thành phố khác ở trong khu vực, thì hầu như những cái bậc cầm quyền của La Mã cũng biết rất là ít về Cơ đốc giáo. This is because it developed largely as a sect within Judaism. Điều đó là bởi vì Cơ đốc giáo đã phát triển chủ yếu giống như là một cái hệ phái thuộc bên trong Do Thái giáo. The issue of Christianity's legitimacy moved closer to center stage as Paul and other missionaries took the gospel to the Greek world. Và vấn đề về tính chính danh của Cơ đốc giáo đã được lưu tâm hơn chỉ khi Phaolô và các giáo sĩ khác đã truyền giảng tin lành đến cho thế giới Hy Lạp. Thế giới nói tiếng Hy Lạp. Go ahead. Okay, good. Okay. Roman authorities were generally tolerant of religious minorities as long as those minorities participated in the ruler cult and other expressions of civil religion. Nói chung thì chính quyền La Mã khá là khoan dung với các cái nhóm thiểu số, nhóm tôn giáo thiểu số. Chừng nào mà những người thiểu số đó vẫn tham gia vào trong việc sùng bái lãnh tụ đó, cũng như là những cái biểu hiện của tôn giáo của đế quốc khác. Jews were exempt from these expectations, but the theological conflict between Christians and Jews raised doubts about whether Christians were in fact Jews. Những người Do Thái thì được miễn trừ khỏi những cái sự chờ đợi đó. Tuy nhiên cái sự xung đột thần học giữa các Cơ đốc nhân và những người Do Thái khiến làm nảy sinh những nghi ngờ về việc những Cơ đốc nhân trên thực tế có phải thực sự là những người Do Thái hay không. So did the fact that Christians admitted Gentiles to their groups. Đồng thời có một cái thực tế khác nữa, một sự kiện khác nữa, đó là những Cơ đốc nhân đã tiếp nhận những người ngoài vào trong nhóm của mình. If Christians were not fully integrated into the Jewish community, how could they claim the protection that Rome had afforded to Jews? Nếu các Cơ đốc nhân không gọi là hội nhập hoàn toàn vào trong cái cộng đồng của Do Thái, thì làm sao họ lại được đòi quyền bảo vệ và những người La Mã chỉ dành cho người Do Thái mà thôi. Internally, Christians had a lot of things that they needed to figure out. Bản thân bên trong nội bộ thì các Cơ đốc nhân cũng có rất nhiều thứ mà họ cần phải làm cho rõ. What did it mean that Jesus was the Messiah? Chẳng hạn Chúa Giêsu là Đấng Messiah có nghĩa là gì? What did it mean that he was God's son? Ngài là con trai của Đức Chúa Trời có nghĩa là gì? How should churches organize themselves? Các hội thánh cần phải tự tổ chức ra sao? How should churches go about doing? How should churches go about carrying out their mission to the world? Các hội thánh cần phải thực thi cái sứ mệnh của họ cho thế giới bằng cách nào? These and many more questions had to be dealt with. Đây là những vấn đề và còn nhiều vấn đề khác nữa cần phải được xử lý. In the first 4 or 5 decades of the church's history, nearly all of its leaders and a majority of its members were Jewish. Trong khoảng 40 hoặc 50 năm đầu tiên của lịch sử hội thánh, thì gần như tất cả những người lãnh đạo của hội thánh cũng như là đa số các thành viên của hội thánh đều là người Do Thái. They knew the Old Testament, and it provided the primary orientation point for reflection
on theological questions. Họ là những người biết cựu ước, và cái điều đó đã cung cấp cái sự đã mang đến cái sự định hướng chủ yếu cho họ trong việc suy tư về những cái câu hỏi thần học. After 70 AD, however, an increasing number of the church's leaders were Gentiles. Tuy nhiên sau năm 70 thì càng ngày càng có nhiều những người lãnh đạo hội thánh là người ngoại. And nearly all of its converts were Gentiles by the end of the first century AD. Và gần như là tất cả những người cải đạo của hội thánh bây giờ đều là người ngoại. Nếu mà tính đến cuối thế kỷ thứ nhất thì hầu như tất cả những người cải đạo bây giờ đều là người ngoại cả. These people came to the questions facing the church from a completely different background. Những cái người đó đến với những cái câu hỏi, đề cập đến những câu hỏi mà hội thánh đang đối diện từ một cái bối cảnh hay là từ một cái quá khứ hoàn toàn khác. The church had been wrestling with the issue of Greek philosophy for a long time. Hội thánh đã phải vật lộn với vấn đề về triết học Hy Lạp trong một thời gian dài. But by the end of the first century, most of its leaders came from this background. Nhưng bây giờ khi mà đến cuối thế kỷ thứ nhất thì đa số những người lãnh đạo của hội thánh lại có gốc gác hay là lại có xuất xứ là từ chính cái bối cảnh này, tức là bối cảnh của triết học Hy Lạp đó. The church had to figure out how to deal with the pressures that were brought on by this interaction with Greek and Roman thought. Và bây giờ hội thánh cần phải xác định được là cần phải đối diện như thế nào với những cái áp lực mà hội thánh gặp phải khi tương tác với lại tư tưởng của Hy Lạp và tư tưởng của La Mã. Okay, now let's turn our attention to the geographical context. Vâng, còn bây giờ thì chúng ta sẽ chuyển sang lưu ý về bối cảnh địa lý. The primary setting for the Gospels is a relatively small area in the eastern side of the Mediterranean Sea. Cái bối cảnh chủ yếu cho các sách phúc âm là một khu vực tương đối nhỏ nằm ở phía cực đông của biển Địa Trung Hải. The population included a limited number of ethnicities, mostly Jews and other Semitic peoples, with Greeks and Italians composing the largest ethnic minorities. Thành phần dân số thì cũng bao gồm một số lượng ít thôi, một số lượng các cái sắc tộc, nhưng mà không quá nhiều, chủ yếu là người Do Thái và những cái nhóm người Semitic khác, cũng như là những người Hy Lạp và những người Ý, tạo thành người Hy Lạp và người Ý có thể nói đây là những cái nhóm sắc tộc lớn nhất, những nhóm thiểu số lớn nhất. And there were a limited number of large cities in which people could mingle with one another and trade ideas. Và cũng có một số lượng không nhiều những cái thành phố lớn, trong đó người ta có thể sống xen lẫn với nhau cũng như là trao đổi các cái tư tưởng với nhau. When we turn our attention to Acts and the Pauline letters, however, the setting changes dramatically. Khi mà chúng ta chuyển sang sách Công vụ và các cái thư tín của Phaolô, tuy nhiên thì chúng ta sẽ thấy rằng cái bối cảnh địa lý đã thay đổi một cách rất lớn, đã thay đổi rất nhiều. After all, the whole of the Roman Empire serves as the background for these books. Và đến cuối cùng thì chúng ta có thể thấy rằng là toàn bộ đế quốc La Mã bây giờ làm nền cho những cái về mặt địa lý đó, cho những cái sách này, ám chỉ sách Công vụ và các thư tín của Phaolô. The Roman Empire spanned 5 million square kilometers in the 2nd century AD. Đế quốc La Mã rộng là 5 triệu km vuông tính đến cuối thế kỷ thứ hai. And its dimensions during the 2nd century were not much different than they were during the decades in which Jesus and Paul lived. Và có thể nói là kích thước của La Mã trong cái thế kỷ thứ hai cũng không khác mấy so với những cái thập niên đầu tiên, so với cái thập niên mà khi mà Chúa Giêsu và Phaolô còn đang sống.
The empire had approximately 55 million inhabitants. Đế quốc La Mã có khoảng 55 triệu dân. Its army had 350,000 soldiers organized into 33 legions and a number of auxiliary units. Và quân đội của La Mã thì chứa tới bao gồm 350.000 quân lính và được phân chia thành 33 lữ đoàn và một số những cái đơn vị quân sự khác. Rome itself had at least 1 million inhabitants, and there were other large cities, Alexandria and Ephesus, for example, that had 250,000 or more residents. Bản thân bản thân Roma thì có ít nhất là 1 triệu dân. Đồng thời có một số những cái thành phố lớn khác, chẳng hạn như là Alexandria hoặc là Ephesus, là những thành phố có khoảng 250.000 dân hoặc nhiều hơn. The empire's subjects belonged to a wide variety of ethnic backgrounds. Và gọi là thần dân của đế quốc La Mã thuộc về rất là nhiều các cái nhóm sắc tộc khác nhau. Italians, Greeks, and Egyptians could be found everywhere. Có thể thấy những người Italy, người Hy Lạp, người Ai Cập ở khắp mọi nơi. But so could people of many other tribal and linguistic groups. Nhưng đồng thời là những người thuộc các cái nhóm sắc tộc và các nhóm ngôn ngữ khác cũng như vậy, tức là cũng bị tản mát khắp nơi. The empire was held together by a vast network of high quality roads. Và toàn bộ đế quốc La Mã này được gọi là được nối kết với nhau bởi một cái mạng lưới của hệ thống đường xá chất lượng rất cao. By the way, some of these roads can still be seen and a few can even still be used. Và tiện thể cũng nói thêm là một số trong những cái con đường thuộc đế quốc La Mã ngày xưa đấy, ngày nay chúng ta vẫn có thể thấy, và thậm chí một số những con đường của đế quốc La Mã ngày xưa ngày nay vẫn còn có thể được sử dụng. These roads were the only way that the central government could keep tabs on what was going on in the provinces. Và chính hệ thống đường xá này là cái cách duy nhất để chính phủ trung tâm biết được là điều gì đang diễn ra ở trong các cái tỉnh thành. And they also facilitated the movement of people and goods throughout the empire. Yeah. Đồng thời thì chính cái hệ thống đường xá này cũng đã thúc đẩy cái sự di chuyển của người dân cũng như là hàng hóa ở trong khắp đế quốc La Mã. So what does all of this mean for how we read the New Testament? Vậy tất cả những điều này có ý nghĩa như thế nào, có ảnh hưởng như thế nào trên cái cách chúng ta đọc Tân Ước? First of all, we need to recognize that the challenges that Paul faced were much bigger than just getting Jewish and Gentile believers to get along with one another. Trước hết, chúng ta cần phải nhận thức được rằng những cái thách thức mà Phaolô phải đối diện lớn hơn nhiều so với việc chỉ là làm sao để cho các tín đồ gốc Do Thái và tín đồ gốc dân ngoại hòa thuận với nhau. Certainly, cooperation between Jewish and Gentile believers was a central component of Paul's message. Chắc chắn là cái việc hợp tác của những cơ đốc nhân gốc Do Thái và cơ đốc nhân gốc dân ngoại chắc chắn là một cái phần quan trọng trong những cái sứ điệp của Phaolô rồi. After all, Paul understood his gospel in terms of the long-standing theological distinction that Jews had made between themselves and Gentiles. Suy cho cùng thì chúng ta thấy rằng Phaolô hiểu về cái tin lành của ông trên cái bối cảnh của một cái sự của một cái sự hiểu biết mà đã có cái xuất xứ rất từ lâu đời, rằng là người Do Thái là một cái dân tộc được tuyển dân, là một dân tộc được phân biệt với lại các dân khác, và đó là một cái quan điểm thần học rất là đã có từ lâu đời mà Phaolô là người mà được trưởng dưỡng trong cái quan điểm đó. Yeah. Nevertheless, Paul soon found a wider application for his gospel of a united people of Christ. Yeah.
Và mặc dù là bị ảnh hưởng của cái quan điểm thần học lâu đời đó, nhưng mà Phaolô sau đó nhanh chóng nhận ra một cái sự áp dụng rộng hơn của tin lành của mình, đó là mọi người được kết hiệp trong đấng Christ. We see an example of how people divided themselves along ethnic lines and of how Paul didn't want them to do that in Colossians 3:11. Yeah. Chẳng hạn chúng ta thấy rằng người ta đã chia rẽ vì yếu tố sắc tộc ở trong sách Công vụ sách Colosse chương 3 câu 11 như thế nào. Và ở đó chúng ta cũng thấy được là Phaolô không muốn họ làm điều đó ra sao. Second, many, perhaps even most, of the empire's inhabitants lived in a cosmopolitan context. Yeah. Điểm thứ hai, đó là nhiều người, hoặc thậm chí có lẽ là đa số những người dân của đế quốc này là sống ở trong bối cảnh đô thị. There were certainly innumerable small villages and rural farms throughout the empire during this period. Yeah, chắc chắn là có một cái số lượng rất nhiều những cái thôn làng và những cái khu vực nông thôn trong giai đoạn này. But there were also many large cities, and travel between these cities was made easier and safer by the empire's roads and armies. Nhưng mà cũng có rất là nhiều những cái thành phố lớn, và cái việc đi lại giữa những thành phố lớn này trở nên dễ dàng hơn, trở nên dễ dàng và an toàn hơn nhờ hệ thống đường xá của đế quốc La Mã, cũng như là nhờ nhờ quân đội của La Mã. People were exposed to a wide variety of ideas. Và vì vậy cho nên người dân có cái khả năng, có cái cơ hội được tiếp cận với lại rất nhiều các cái ý tưởng khác nhau. Many of these ideas came from far-flung parts of the known world. Và nhiều trong số những cái ý tưởng đó đến từ những cái góc xa xôi của thế giới được biết đến lúc bấy giờ. People were also exposed to a variety of religious practices, moral systems, and new technologies and ways of life. Yeah. Và người ta cũng được tiếp cận với lại rất nhiều những cái thực hành tôn giáo khác nhau, rồi các cái hệ thống đạo đức, các cái công nghệ mới, cũng như là các cái cách sống khác nhau. It is no wonder then that eclecticism became a powerful force in the empire. Và vì vậy cho nên không có gì đáng lạ là chủ nghĩa chiết chung đã trở thành một cái động lực mạnh mẽ trong đế quốc La Mã. And people came up with elaborate methods for testing the validity of new ideas. Và người ta đã đưa ra những cái phương pháp rất là kỹ lưỡng, rất là tỉ mỉ để thử nghiệm tính chính đáng của những ý tưởng mới. All right, we are now about to turn our attention to the philosophical context, but before we do, let's take a brief break. Vâng, bây giờ chúng ta đã sẵn sàng để chuyển sang bối cảnh về triết học. Nhưng mà trước khi chúng ta đề cập đến vấn đề đó, có lẽ chúng ta sẽ nghỉ giải lao 7 phút trước ạ. Thank you so much. Thank you. Okay. Cái phần 2